Trump phản đòn, AI sẽ về tay anh. Giả sử nếu một cuộc đảo chính thời hiện đại xảy ra, nó sẽ không bắt đầu bằng tiếng súng, mà bắt đầu bằng một cú ngắt tín hiệu. Và kẻ ngắt không phải tổng thống, cũng không phải tướng lĩnh quân đội, mà là Elon Musk. Tuần qua, Musk âm thầm ngắt toàn bộ đường truyền bảo mật với Nhà Trắng, từ lầu Năm Góc đến hệ thống vệ tinh Starlink. Một cú ngắt đơn giản nhưng đủ để làm Washington rơi vào trạng thái ốc lây. Từ đây, cuộc đối đầu định mệnh bắt đầu. Donald Trump, người ám ảnh với việc kiểm soát thông điệp. Elon Musk, người tự xem mình là cơ sở hạ tầng của tương lai nhân loại. Khi một bên kiểm soát chính phủ và bên kia nắm giữ thuật toán, vệ tinh và cả trí tuệ nhân tạo, thì ai mới là người nắm quyền thật sự trong thế kỷ 21? Đằng sau những dòng tweet, những phát ngôn gây sốc là một cuộc chiến thầm lặng giữa hai cái tôi khổng lồ. Donald Trump, một tổng thống từng làm rung chuyển thế giới. Elon Musk, một tỷ phú có bộ não quái dị. Khi cả hai chĩa súng vào nhau, điều gì sẽ xảy ra? Một người từng chiếm Nhà Trắng bằng cơn thịnh nộ của dân túy. Người còn lại không cần tranh cử nhưng kiểm soát vệ tinh, dữ liệu và toàn bộ cuộc trò chuyện của thế giới. Tại sao Trump, người từng gọi Elon Musk là thiên tài nước Mỹ, giờ lại công khai đe dọa truy quét nền tảng của ông ta? Tại sao Musk, người từng được Trump ưu đãi chính sách, nay sẵn sàng tài trợ đối thủ để lật ngược cuộc chơi chính trị? Đây có phải là cuộc đối đầu cá nhân? Hay là dấu hiệu của một cuộc khủng hoảng lớn hơn khi nền dân chủ va chạm với thuật toán và sự thật nằm trong tay những người không bị ai bầu chọn? Cũng có thể, tất cả chỉ là một màn kịch lợi ích. Chúng ta sẽ bóc tách tất cả từ tính cách, động cơ đến chiến lược sâu kín nhất của hai cái tôi lớn nhất nước Mỹ. Và đặt câu hỏi cuối cùng, nếu một người kiểm soát chính phủ và người kia kiểm soát thế giới số, ai mới là kẻ nắm quyền thật sự? Trần Dũng Hải, cái tôi che mờ cả thế giới. Donald Trump, tôi là trung tâm. Donald Trump không chỉ là một tổng thống với tất cả sự khác biệt của Hoa Kỳ. Ông là hiện thân của một hệ tư duy chính trị cá nhân hóa triệt để, nơi cái tôi không bị che giấu mà được đẩy lên thành thương hiệu, thành khẩu hiệu vận động và cuối cùng là chính sách quốc gia. Trump không đại diện cho một tập thể tư tưởng, ông không tin vào chủ nghĩa tập thể hay đảng phái thuần túy, mà tin vào điều duy nhất, chính ông là biểu tượng. Tháng 8 năm 2019, khi được hỏi về việc leo thang cuộc chiến thương mại với Trung Quốc hay không, ông đã nhìn lên trời và nói tôi là người được chọn. Câu nói tưởng nhưng ông cuồng này không phải lời nói bốc đồng, mà là sự tuyên ngôn quyền lực trong hệ tư duy của ông. Tôi là trung tâm của mọi quyết định. Mọi điều đúng là điều tôi tin đúng. Không như các chính trị gia truyền thống, Trump không cần báo chí, không cần cố vấn truyền thông. Ông dùng Twitter, nay là X và sau này là Truth Social như một tòa soạn cá nhân, một buổi họp báo vĩnh viễn không bị kiểm duyệt. Theo báo cáo của The Atlantic năm 2021, Trump từng tạo ra hơn 30.000 tweet trong nhiệm kỳ đầu, nhiều nội dung trong đó trở thành chỉ đạo chính sách thay vì văn bản chính thức từ các bộ ngành. The Atlantic viết Trump không dùng mạng xã hội để giao tiếp, ông dùng nó để áp đặt thực tại. Trump biến mạng xã hội thành một vùng quyền lực riêng, nơi ông thao túng dư luận, điều hướng cảm xúc cử tri và thử nghiệm chiến lược chính trị theo phản ứng tức thì. Đây là một dạng quyền lực không cần thể chế, không cần kiểm chứng, chỉ cần được retweet. Theo nghiên cứu của University of Chicago S Political Psychology Lab công bố năm 2022, Trump là ví dụ điển hình của một nhà lãnh đạo mang đặc trưng high narcissism political identity, nhân cách ái kỷ kết hợp với khả năng định hình niềm tin công chúng. Báo cáo viết Trump xây dựng chiến dịch không dựa trên chính sách cụ thể mà dựa trên việc thuyết phục rằng mọi thế lực đang chống lại ông và vì thế ông là tiếng nói duy nhất đại diện cho người dân thực sự. Đây là dạng tư duy bị phản bội toàn dân, nơi mọi sự chống đối được định nghĩa là phản bội công lý. Và trong hệ giá trị đó, mọi ai không ủng hộ Trump đều bị quy thành fake, deep state, enemy of the people. Khi một người đàn ông có thể điều hành quốc gia bằng một cú tweet, khi sự thật được xác lập bởi niềm tin cá nhân thay vì bằng chứng, và khi chính trị được biến thành trò chơi đám đông ủng hộ thần tượng, liệu nền dân chủ Mỹ đang được Trump cứu rỗi hay đang bị biến đổi thành một nền dân chủ dựa trên lòng trung thành? Elon Musk, chúa trời của công nghệ. Elon Musk chưa bao giờ tự gọi mình là nhà độc tài, nhưng mọi quyết định lớn nhất của ông, từ việc điều chỉnh vệ tinh Starlink giữa chiến sự Ukraine đến việc can thiệp vào định hướng phát triển AI toàn cầu, đều phản ánh một tâm thế, ông tin rằng thế giới nên đi theo ý mình. Musk từng nhiều lần nói rằng quy định về AI phải được kiểm soát bởi những người hiểu nó. Câu nói đó không đơn thuần là một đề xuất chính sách, nó mang một tầng thông điệp sâu hơn. Chính phủ không đủ trình độ để kiểm soát AI. Người duy nhất có quyền kiểm soát là tôi, người hiểu nó hơn bất kỳ ai. Trong cuốn tiểu sử Elon Musk của Walter Isaacson năm 2023, tác giả mô tả Musk là người có hội chứng kiến trúc sư của nhân loại, một người không chỉ muốn xây dựng công nghệ mà muốn viết lại luật chơi của xã hội loài người. Walter Isaacson viết Elon xem chính phủ là chậm chạp, yếu kém.
Anh tin rằng các quy tắc hiện tại là lỗi thời và nhiệm vụ của anh là phá bỏ chúng. Musk không giấu sự dứt khoát đến mức cực đoan. Tại Space, ông sa thải toàn bộ nhóm quản lý kỹ thuật chỉ vì họ không trả lời email sau nửa đêm. Tại Extruder, ông tự viết lại thuật toán phân phối nội dung rồi khẳng định tôi chỉ tin code tôi kiểm tra. Theo White Magazine năm 2024, các nhân viên từng mô tả Musk như một AI sống, không chấp nhận sai lệch, không tha thứ sự kém hiệu quả. Ông yêu cầu toàn quyền kiểm soát mọi tầng dữ liệu, thuật toán, quyết định chiến lược và cả chuyện nên nói gì trên mạng xã hội. White mô tả, đối với Musk, kiểm soát không phải là một lựa chọn, đó là điều kiện để thế giới không rơi vào hỗn loạn. Vậy nên khi bị chính phủ yêu cầu công khai cách hoạt động của Starlink hay nền tảng X, Musk phản ứng không phải bằng thỏa hiệp mà bằng tối hậu thư kỹ trị. Ông định nghĩa tự do ngôn luận theo cách của mình, và nếu luật pháp đi chậm hơn thì ông sẽ đi trước, bất chấp hậu quả. Elon Musk tin vào sứ mệnh của chính mình, không phải vì ông được ai bầu chọn, mà vì ông tự tin rằng nếu không có mình, loài người sẽ thua trong cuộc chơi tiến hóa. Đây là lý do khiến ông đối đầu với mọi hệ thống truyền thống, từ Quốc hội Mỹ đến Liên Hợp Quốc. Musk từng nói, hầu hết mọi người đều là khán giả của lịch sử. Tôi từ chối trở thành một trong số họ. Ông không đứng ngoài cuộc, ông tin mình là nhân vật chính. Và vì vậy, mọi sự can thiệp vào tự do của Musk, kể cả từ một tổng thống như Trump, đều bị ông coi là cản trở tiến hóa. Nếu một người có thể tắt vệ tinh ở chiến trường Ukraine bằng một cú nhấp chuột, nếu người đó cũng kiểm soát mạng xã hội, công cụ AI, dữ liệu hành vi, và nếu chính phủ không đủ khả năng giám sát, liệu thế giới có đang được điều hành bởi sự hiểu biết hay bởi tham vọng cá nhân được khoác áo vì nhân loại? Và nếu Trump sợ chính phủ bị thao túng, thì ai đang thực sự thao túng giữa những dòng tweet và hàng triệu kết nối không dây? Khi quyền lực cần đến nhau, một cuộc bắt tay kỳ lạ. Ngay sau chiến thắng năm 2016, Donald Trump, người từng hoài nghi biến đổi khí hậu và gọi xe điện là trào lưu thổi phồng, đã mời Elon Musk tham gia Hội đồng Cố vấn Chiến lược và Chính sách của Nhà Trắng vào đầu năm 2017. Khi tất cả vẫn còn chưa hiểu gì thì Trump đã lên tiếng, chúng tôi muốn lắng nghe những nhà lãnh đạo doanh nghiệp như Elon. Họ tạo ra việc làm họ hiểu rõ hệ thống vận hành như thế nào. Đây là sự hợp tác tưởng như nghịch lý. Trump là người chống toàn cầu hóa, bài trừ công nghệ thay đổi xã hội quá nhanh. Musk là người đại diện cho toàn bộ các giá trị đó, AI, xe điện, vệ tinh không biên giới. Nhưng chính trị cũng như công nghệ không có kẻ thù vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh cửu. Từ 2017 đến năm 2019, Trump và Musk có chung một mục tiêu, giải phóng doanh nghiệp Mỹ khỏi rào cản cứng nhắc của chính phủ tiền nhiệm. Trump muốn thúc đẩy tăng trưởng bằng cách giảm thuế doanh nghiệp và cắt quy định môi trường. Musk cần giảm áp lực từ các rào cản hành chính để đẩy nhanh quy mô sản xuất của Tesla, Space và các công ty AI. Năm 2017, chính quyền Trump ban hành đạo luật giảm thuế lịch sử, kéo thuế doanh nghiệp từ 35% xuống 21%. Điều này giúp Tesla tăng khả năng mở rộng các nhà máy như Gigafactory, Nevada và Texas. Musk phát biểu, chúng ta cần ít quy định hơn, chứ không phải nhiều thủ tục quan liêu hơn. Đồng thời, Trump rút Mỹ khỏi thỏa thuận khí hậu Paris, khiến nhiều lãnh đạo công nghệ phản đối, nhưng Musk giữ thái độ trung lập ban đầu, chỉ rút lui khỏi hội đồng sau khi bị chỉ trích bởi cộng đồng xanh. Trump cần biểu tượng doanh nghiệp để chứng minh ông không chống công nghệ, chỉ chống kiểm soát quá mức. Musk cần một chính quyền không cản trở các bước nhảy vọt về AI, không gian và xe điện. Họ không chia sẻ lý tưởng nhưng mà chia sẻ lợi ích. Tuy nhiên, mâu thuẫn ngầm đã sớm xuất hiện mà ít ai để ý vì những gì họ thể hiện đều rất hoàn hảo. Trump coi chính phủ là công cụ ra luật, Musk coi chính phủ là rào cản. Trump ưu tiên dầu mỏ và công nghiệp truyền thống, Musk là người chống carbon, ủng hộ năng lượng sạch. Trump tin vào quyền lực bầu cử, Musk đặt niềm tin vào thuật toán, dữ liệu và trí tuệ nhân tạo. Liệu mối quan hệ Trump-Musk trong thời kỳ 2016 đến 2024 chỉ đơn thuần là bắt tay thực dụng? Hay đó là bước đi chiến lược để cả hai mở rộng quyền lực trước khi va chạm trở thành không thể tránh khỏi? Bởi khi một người tin rằng luật pháp là tối thượng và người kia tin rằng kẻ hiểu thuật toán mới nên ra luật, thì sự chia rẽ chỉ là vấn đề thời gian. Mâu thuẫn bùng phát vì AI. Sau vòng sơ bộ 2024, khi Donald Trump giành lại vị thế ứng viên hàng đầu trong Đảng Cộng Hòa, ông nhanh chóng xoay trục chiến dịch sang một kẻ thù mới, trí tuệ nhân tạo. Trong hàng loạt phát biểu từ Iowa đến Michigan, Trump tuyên bố AI đang đe dọa công việc, kiểm soát thông tin và sẽ giết chết sự thật nếu không bị kiểm soát. Thông điệp ấy không phải ngẫu nhiên, nó đánh trúng nỗi sợ của tầng lớp lao động Mỹ, những người đã chứng kiến AI thay thế việc làm và bóp méo các dòng thông tin. Nhưng cũng chính tuyên bố đó đặt ông vào thế đối đầu trực tiếp với Elon Musk, người được xem là cha đỡ đầu của AI thương mại hóa. Chưa đầy 48 giờ sau phát biểu của Trump, Elon Musk đăng một dòng trên nền tảng X: AI trong tay chính phủ nguy hiểm hơn AI trong tay người dân. Đây không đơn thuần là phản biện,
Đó là một đòn phủ đầu đặt chính phủ mà Trump từng đứng đầu vào vị trí kẻ thao túng AI nguy hiểm, trái ngược với hình ảnh AI tự do, phi tập trung mà Musk muốn xây dựng. Lần đầu tiên kể từ năm 2017, hai biểu tượng từng hợp tác vì tự do doanh nghiệp giờ lại xung đột vì quyền kiểm soát trí tuệ. Chiến dịch Trump trong nỗ lực kiểm soát dư luận hậu sơ bộ yêu cầu nền tảng X Twitter gắn nhãn chính trị hóa hoặc nội dung định hướng với các bài đăng liên quan bầu cử. Theo một số báo cáo chưa được xác minh, được chia sẻ với Politico vào tháng 4 năm 2024, một bản ghi nhớ nội bộ trong chiến dịch truyền thông của ông Trump được cho là đã đề xuất nền tảng X nên áp dụng nhãn cảnh báo đối với các bài đăng do AI tạo ra hoặc có dấu hiệu thao túng thông tin liên quan đến bầu cử. Tuy nhiên, Musk từ chối, nền tảng X không phải là công cụ của bất kỳ chính phủ nào. Chúng tôi không dán nhãn theo yêu cầu chính trị. Musk đã định vị X như một lãnh thổ trung lập mà thực chất là một lãnh thổ ông kiểm soát hoàn toàn. Liệu Trump có thực sự lo ngại AI gây nguy hiểm cho xã hội hay ông lo sợ AI và mạng xã hội nằm ngoài quyền kiểm soát chính trị của mình? Liệu Elon Musk thật sự đang bảo vệ tự do ngôn luận hay đang dựng nên một đế chế thông tin không ai kiểm duyệt được, kể cả các định chế dân chủ? Và khi cả hai người đều khẳng định rằng họ làm điều này vì người dân, thì ai mới là người định nghĩa người dân cần gì? Chính trị không còn ẩn, mình ấy Trump tùng đòn cảnh cáo, Musk đáp trả. Một buổi vận động ở Pennsylvania được cho là nơi Trump bắt đầu nhấn mạnh rằng nhiều nền tảng truyền thông, dù không nêu tên, đang có động tác kiểm soát thông tin có thể đe dọa chiến dịch và nên đối mặt hậu quả pháp lý. Ngày 5 tháng 6 năm 2025, Trump công khai đăng trên mạng Truth Social rằng ông đang xem xét cắt các hợp đồng chính phủ với các công ty của Musk như một hành động đáp trả chiến dịch phản đối đạo luật ngân sách của ông. Ông viết cách dễ nhất để tiết kiệm tiền trong ngân sách của chúng ta là chấm dứt các khoản trợ cấp và hợp đồng của chính phủ dành cho Elon. Ở thời điểm tháng 6 năm 2025, sự im lặng trước đó của Trump đã nhường chỗ cho thái độ ngày càng khúc nghiệt và đe dọa rõ ràng hơn nhằm vào Musk. Mặc dù không trực tiếp nêu tên X hoặc là áp đặt nhãn can thiệp bầu cử, nhưng ông đã ám chỉ mạnh mẽ trong bài phát biểu và đăng tải công khai rằng nền tảng truyền thông nằm ngoài quyền kiểm soát chính trị như X có thể phải đối mặt hậu quả truyền thông và pháp lý. Ở chiều ngược lại, Musk bắt đầu hành động. Theo The Daily Beast, tháng 7 năm 2025, Elon Musk đã bật đèn xanh cho một bước ngoặt chiến lược khi quyết định công khai quyên góp cho thượng nghị sĩ Kentucky Thomas Massie, người từng là đối thủ của Trump trong cuộc tái tranh cử nội bộ góp. The Daily Beast viết, Musk thề sẽ ủng hộ kẻ thù của Trump khi mối thù của họ bùng nổ. Đây là lần đầu tiên Musk không chỉ từ bỏ việc ủng hộ Trump mà còn chủ động tài trợ cho một ứng viên khác trong cùng đảng, gửi tín hiệu rõ ràng về sự đối đầu chính trị. Nên nhớ, Musk từng là nhà tài trợ lớn nhất của chiến dịch Trump năm 2024, đóng góp gần 300 triệu USD. Trump đã từng nhận Musk là một đồng minh chiến lược, nhưng khi Musk rẽ sang ủng hộ Massie, đó không chỉ là thay đổi tài chính, đó là thay đổi thế lực. Liệu bước tài trợ công khai này có báo hiệu một kỷ nguyên chính trị mới, nơi các tỷ phú công nghệ không chỉ tài trợ mà còn thao túng quyền lực chính trị? Phải chăng Musk đang xây dựng một hình ảnh cánh trung dung công nghệ đối trọng với phong trào MAGA của Trump? Và cuối cùng, nếu một CEO có thể chuyển hướng sự ủng hộ trong nội bộ, một đảng lớn như Đảng Cộng Hòa, thế thì ai đang thực sự nắm quyền trong chính trị Mỹ, dân cử hay người có tiền và nền tảng truyền thông? Cuộc chiến truyền thông bùng nổ. Trump tạo frame. Nếu Elon Musk điều khiển thuật toán, thì Donald Trump vận hành bộ máy quyền lực cổ điển, gồm quốc hội, truyền thông bảo thủ và ngôn từ mang tính huy động. Từ tháng 6 năm 2025 trở đi, Trump và chiến dịch của ông chuyển trọng tâm chiến lược sang việc tạo khuôn khổ framing cho Elon Musk như một mối đe dọa đối với nền dân chủ, nhưng không dựa trên cáo buộc pháp lý mà bằng áp lực chính trị, truyền thông. Các thành viên trong nhóm hạ nghị sĩ ủng hộ Trump, đặc biệt là từ Freedom Caucus, đã tiến hành chất vấn về mối quan hệ giữa X, Starlink và các khoản trợ cấp liên bang. Trump không trực tiếp ra lệnh, nhưng phát biểu của ông tạo áp lực chính trị đủ lớn để thúc đẩy một cuộc điều trần đặc biệt tại Hạ viện. Một số thành viên quốc hội thuộc Đảng Cộng Hòa, trong đó có dân biểu Andy Biggs, đã truyền tải quan ngại rằng các nền tảng như X có thể ảnh hưởng không cân bằng đến dư luận trong mùa bầu cử và cần được giám sát chặt chẽ. Đây là kiểu chiến thuật soft power bằng cơ chế cứng. Trump không cần trực tiếp đe dọa, ông chỉ cần tạo luồng dư luận, phần còn lại sẽ được phe ủng hộ ông trong quốc hội thực thi. Cùng lúc đó, các kênh như Fox News, Newsmax, OANN đồng loạt đưa tin theo cách định hình Musk như một thế lực phá vỡ quy trình dân chủ Mỹ. Newsmax gọi Musk là Tech Pharaoh, người sở hữu quyền kiểm soát thông tin nhưng không qua bầu cử. Trong các chương trình bình luận của mình, Tucker Carlson, khi còn dẫn Tucker Carlson Tonight trên Fox News, thường nhấn mạnh về quyền lực truyền thông mà Elon Musk đang nắm giữ qua nền tảng X, trước là Twitter. Carlson gọi Elon Musk là một nhân vật có quyền lực thông tin khổng lồ dù không được bầu cử. Ông đặt câu hỏi gián tiếp về sự giám sát. Nếu Elon không từng ra điều trần hoặc là chịu trách nhiệm dân chủ, thì ai giao cho ông quyền xác định sự thật?
Frame được dựng rõ, Musk bằng kẻ ngoài luật, Trump bằng người bảo vệ hệ thống. Đây là chiến thuật đã thành công với Hillary Clinton, Lock Her Up, Big Tech, Stop the State, giờ được áp dụng với một cái tên hoàn toàn mới, Elon Musk. Liệu Trump có thực sự muốn điều tra Musk, hay ông chỉ cần tạo một frame đủ mạnh để biến Musk thành biểu tượng phản diện trong mắt cử tri trung thành? Musk tạo thực tại. Elon Musk không chỉ là người sở hữu X, trước đây là Twitter. Ông là người thiết kế lại cách chúng ta nhìn thế giới bằng thuật toán, bằng khung hiển thị, bằng cơ chế ưu tiên nội dung. Từ khi mua lại Twitter vào tháng 10 năm 2022, Musk tuyên bố sẽ biến nền tảng này thành pháo đài của tự do ngôn luận. Tuy nhiên, theo báo cáo của Washington Post và Reuters, Musk đã thay đổi thuật toán phân phối nội dung theo hướng đẩy mạnh các chủ đề ủng hộ AI không kiểm soát, các quan điểm phản đối chính sách cũ của chính phủ, đặc biệt là các nhóm chống Trump trong nội bộ góp. Thực chất, cạnh tranh ở đây là một quá trình định hình lại thứ tự xuất hiện trên feed người dùng, trong đó các bài viết của các nhà phân tích chống Trump hoặc ủng hộ chính sách AI phi chính phủ được tăng cường hiển thị qua các thuật toán do nhóm kỹ sư trực tiếp báo cáo cho Musk giám sát. Không ai dùng X hiệu quả hơn Elon Musk. Mỗi dòng tweet của ông là một tín hiệu cho thuật toán và là chỉ dấu hành vi cho hàng triệu người theo dõi. Khi Musk viết điều chỉnh AI thì được thôi, để khủng long điều chỉnh tên lửa, hơn 14 triệu lượt xem được chia sẻ bởi 12 tài khoản có ảnh đại diện chiến dịch Julia Green đồng loạt xuất hiện trên trending feed. Đây là cú đánh ngầm vào lập trường AI của Trump mà không cần nêu tên. Liệu tự do ngôn luận mà Musk cổ vũ có thật sự là tự do hay là một sự sắp xếp trật tự của thông tin dưới lớp vỏ trung lập? Và nếu Trump dùng quốc hội để đóng khung thông tin, còn Musk dùng thuật toán để định hình cảm xúc, thì ai trong số họ đang thật sự kiểm soát tư duy công chúng? Một mạng xã hội, hải vũ trụ thông tin. Theo báo cáo mới nhất của Pew Research Center công bố tháng 6 năm 2025, người ủng hộ Donald Trump và Elon Musk gần như không tương tác trong cùng một không gian nội dung, dù cùng tồn tại trên một nền tảng là X, trước đây là Twitter. Báo cáo viết chỉ 12% người theo dõi các bài viết tích cực về Trump cũng theo dõi hoặc là tương tác với các tài khoản ủng hộ Musk. Ngược lại, những người theo dõi Musk có xu hướng ủng hộ công nghệ, tự do ngôn luận kiểu phi chính phủ và thường bày tỏ nghi ngờ hoặc phản đối các phát ngôn dân túy, kể cả từ Trump. Nghĩa là dù cả hai đều có hàng chục triệu người theo dõi, nhưng họ nói chuyện với hai thế giới khác nhau. Các nhà xã hội học chính trị gọi hiện tượng này là Two Parallel Information Realities, hai thực tại truyền thông song song. Người ủng hộ Trump tin X đang chống lại tiếng nói bảo thủ. Người ủng hộ Musk tin Trump đang đòi kiểm duyệt công nghệ vì sợ mất quyền lực. Cả hai cùng kêu gọi tự do nhưng lại định nghĩa tự do theo hai hướng ngược nhau. Khi Elon Musk và Donald Trump cùng kiểm soát hàng chục triệu người nhưng không ai giao tiếp với ai, liệu họ có đang chia đôi nước Mỹ bằng dữ liệu và niềm tin? Khi thuật toán viết lại chính trị, Donald Trump không chỉ là một chính trị gia bảo thủ, ông là người ám ảnh với việc kiểm soát thông điệp và quyền lực truyền thống trong quy trình bầu cử Mỹ, từ mạng lưới cử tri đến các đài truyền hình, các tòa án và đặc biệt là các nền tảng mạng xã hội. Nhưng trong giai đoạn 2024 đến 2025, một đối thủ mới nổi lên, không thuộc Đảng Dân Chủ, không thuộc giới truyền thông dòng chính mà là Elon Musk với nền tảng X, các mô hình AI phân phối nội dung và một đế chế không qua bầu chọn. Nền tảng X do Musk sở hữu không chỉ là nơi chia sẻ thông tin mà là một hệ sinh thái khổng lồ có khả năng thao túng nội dung, viral hóa tư tưởng và che đậy sự thiên lệch bằng vỏ bọc trung lập. Trump và nhóm cố vấn chiến dịch lo ngại rằng thuật toán của X đang ưu tiên các nội dung phản Trump, đặc biệt là các bài đăng có liên quan đến chính sách, AI phi chính phủ hoặc các ứng viên nội bộ góp chống Trump như Julia Green và Thomas Massie. Tháng 7 năm 2025, một nhóm nghị sĩ Cộng hòa thân Trump tại Hạ viện đã đệ trình dự luật Digital Integrity in Election Act, trong đó đề xuất yêu cầu các nền tảng như X, Meta, YouTube công khai thuật toán phân phối nội dung liên quan đến bầu cử. Đưa AI tạo nội dung vào diện phải dán nhãn và chịu giám sát Ủy ban bầu cử liên bang FEC. Yêu cầu Elon Musk điều trần về các quyết định của nền tảng X trong mùa tranh cử. Đây là bước đi mang tính phòng thủ chính trị rõ ràng từ Trump nhằm bảo vệ không gian truyền thông khỏi ảnh hưởng ngày càng mạnh của Musk, người mà ông cho là đang xây dựng quyền lực song song với chính phủ. Liệu Trump thật sự muốn kiểm soát AI để bảo vệ cử tri hay để bảo vệ ưu thế chính trị của mình trong thế giới đang đổi thay? Musk thách thức mô hình dân chủ. Elon Musk không còn tự gọi mình đơn thuần là doanh nhân hay nhà sáng lập. Trong nhiều bài đăng trên nền tảng X từ giữa năm 2025, ông ngầm định vị bản thân là một phần của Critical Infrastructure, hạ tầng sống còn của thế giới hiện đại. Musk viết, tôi không phải là một công ty, tôi là cơ sở hạ tầng giữa chính phủ và công dân. Với niềm tin này, Musk xem việc chính phủ muốn giám sát hoặc điều tiết các nền tảng do ông kiểm soát như X, Starlink là hành vi vi phạm tự do tư tưởng và đe dọa tương lai phát triển của loài người.
Sau loạt động thái từ Hạ viện Mỹ trong tháng 7 năm 2025, bao gồm đề xuất yêu cầu công khai thuật toán và điều trần lãnh đạo nền tảng X, Musk đăng dòng tweet gây tranh cãi, việc kiểm soát ngôn luận bằng mã số chỉ là chủ nghĩa toàn trị mềm mỏng, nền dân chủ phải phát triển đấy, hoặc là chết. Musk không đơn thuần phản đối luật pháp, ông cáo buộc rằng những nỗ lực giám sát AI thuật toán và ngôn luận số chính là sự trỗi dậy của một loại độc tài kỹ trị, nơi nhà nước lạm dụng danh nghĩa vì dân chủ để kiểm soát tự do thông tin. Ông trả lời phỏng vấn rằng chúng ta đang bước vào thời đại phong kiến thuật toán và những người quản lý muốn trở thành những vị vua mới. Trong hệ tư tưởng Musk, dữ liệu là tiếng nói thực sự của công chúng, chứ không phải lá phiếu hay nghị viện. Và người sở hữu dữ liệu về thuật toán, hạ tầng chính là người đại diện cho tương lai, dù không được bầu chọn. Khi Elon Musk quyết định ai được phát ngôn trên X, ai được kết nối qua Starlink và AI nào được ưu tiên lan truyền, liệu ông có đang điều hành một nền dân chủ không cần phiếu bầu? Trump và Musk là sản phẩm của truyền thông. Donald Trump xây dựng thương hiệu chính trị bằng chính truyền thông mà ông công kích. Từ thời còn làm The Apprentice trên NBC đến chiến dịch 2016, Trump dùng truyền hình, báo chí, mạng xã hội và cả những cơn bão dư luận để định vị bản thân là người ngoài cuộc, kẻ chống lại đầm lầy chính trị Washington. Trump từng nói trước Đảng Cộng hòa năm 2016, chỉ mình tôi mới có thể sửa được. Thương hiệu của Trump không phải là một chính sách mà là một thái độ. Ông là hiện thân của cơn giận dữ đại chúng đối với hệ thống quan liêu, truyền thông cánh tả và toàn bộ trật tự cũ. Nghịch lý là chính truyền thông chính thống, thứ ông gọi là kẻ thù của nhân dân, lại liên tục phát sóng ông, phỏng vấn ông và biến ông thành tiêu điểm. Nếu Trump dựa vào phản kháng, thì Elon Musk xây dựng thương hiệu bằng sứ mệnh. Ông không xuất hiện trên TV truyền thống, ông tweet. Ông không tranh cử, ông cử AI, vệ tinh và các dòng mã đại diện. Ông không chỉ tạo sản phẩm, ông tạo triết lý, tự do ngôn luận, xã hội hậu dân chủ, trí tuệ phi tập trung. Musk từng nói, mục tiêu của tôi không phải là trở thành người giàu nhất, mà là người có ảnh hưởng lớn nhất đến tương lai loài người. Musk không cần đài CNN hay Fox News, anh ta có 180 triệu người theo dõi trên X, có khả năng điều hướng thị trường tài chính bằng một emoji và định nghĩa lại trật tự đạo đức qua một dòng tweet. Nếu Trump là hiện tượng truyền thống, thì Musk là sản phẩm hoàn hảo của kỷ nguyên thuật toán. Cả Trump và Musk đều là bậc thầy của truyền thông. Trump khai thác giận dữ và nhịp điệu đám đông. Ông nhấn mạnh sự phản bội, sự yếu kém của Deep State và định nghĩa bản thân là người thật duy nhất còn sót lại. Musk dùng hình ảnh người kiến tạo, không cần cử tri, không cần diễn đàn, mà cần sự cộng hưởng từ cộng đồng công nghệ toàn cầu. Cả hai đều dùng truyền thông để lớn lên, nhưng một người là ngọn lửa dân túy, người kia là mạng lưới dữ liệu không quốc tịch. Nếu Trump là kẻ chống lại truyền thông giả dối, còn Musk là người viết lại định nghĩa thông tin thực, thì ai đang có khả năng định hình tư tưởng công chúng hơn? Và cuối cùng, liệu cả hai có thực sự đại diện cho lý tưởng hay chỉ là thương hiệu được tối ưu hóa theo thuật toán cảm xúc của thời đại? Khi quyền lực không còn cần lá phiếu, cuộc đối đầu giữa Donald Trump và Elon Musk không chỉ là xung đột cá nhân, nó bộc lộ sự chia tách ngày càng rõ giữa hai hệ tư tưởng, chủ nghĩa dân túy truyền thống và chủ nghĩa công nghệ hậu thể chế. Theo báo cáo của Pew Research tháng 6 năm 2025, 84% cử tri Mỹ trong độ tuổi 18 đến 34 nhận thông tin bầu cử chủ yếu từ nền tảng mạng xã hội, trong đó X Twitter chiếm tỷ lệ 42%, tăng gấp đôi so với năm 2022. Cử tri đã không còn đợi tranh luận trực tiếp hay là tin tức truyền thống. Họ tiếp nhận tin tức qua clip ngắn, tweet được cá nhân hóa và AI chọn sẵn những gì họ muốn thấy. Các nhà nghiên cứu gọi đây là hiện tượng công dân bị tùy chỉnh, engineer citizenship, nơi từng hành vi online đều được nền tảng dùng để xác định bạn nên thấy ứng viên nào, nội dung gì, thậm chí là mối đe dọa nào. Khi mỗi cử tri nhìn thấy một sự thật khác nhau trên feed, làm sao có thể có một cuộc tranh luận thực sự? Và liệu nước Mỹ có đang tiến vào một kỷ nguyên mới, nơi phiếu bầu vẫn được đếm, nhưng không còn quyết định mọi thứ, vì quyết định thật sự đã được hình thành từ trước đó, qua hàng triệu micro-interaction do AI dẫn dắt. Chúng ta từng nghĩ quyền lực đến từ lá phiếu, nhưng nếu một dòng mã có thể làm tắt cả chiến trường, thì liệu nền dân chủ có còn là dân chủ? Câu hỏi ấy không phải dành riêng cho nước Mỹ, mà dành cho mọi quốc gia, mọi xã hội, mọi nền thể chế đang dõi theo cuộc đối đầu giữa Donald Trump và Elon Musk. Bởi cuộc chiến này không đơn thuần là xung đột giữa hai cá nhân, không còn là bất đồng giữa một tổng thống và một CEO công nghệ. Liệu cuộc chiến Trump-Musk là điểm kết thúc của một liên minh, hay là sự khai sinh cho một thời đại mới, nơi luật pháp chưa kịp đặt tên cho những người thật sự đang nắm quyền? Khi tổng thống phải đàm phán với một nền tảng mạng xã hội, khi quốc hội không thể buộc CEO công nghệ phải điều trần, khi một dòng mã có thể cắt mạng một quốc gia, thì quyền lực đã thoát ly khỏi thể chế. Và nền dân chủ có lẽ không còn là điều mà chúng ta từng nghĩ.
Thưa quý vị và khán giả, chúng ta từng nghĩ quyền lực đến từ lá phiếu. Nhưng nếu một dòng mã có thể làm tê liệt chiến trường, một nền tảng có thể điều hướng bầu cử và một CEO có thể quyết định ai được nói, ai bị tắt tiếng, thì nền dân chủ đang bước vào một thời đại mới, nơi không ai bầu chọn nhưng có người kiểm soát toàn bộ kết nối. Liệu cuộc đối đầu giữa Trump và Musk là khúc dạo đầu của một nền chính trị mới hậu dân chủ, nơi quyền lực không nằm trong quốc hội mà trong bảng điều khiển máy chủ? Và nếu AI về tay ai, thì liệu chúng ta những công dân của thế giới số còn thực sự được lựa chọn? Đón nghe chọn tập podcast để bước vào hậu trường quyền lực chưa từng hé lộ, nơi tổng thống không còn là nhân vật chính và những dòng tweet mới là công cụ viết lại chính trị.